Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình có 3 cái món hàng về. Thì những cái món hàng này thì mình đặt trên Shopee đó các bạn. Đây nè, mình đặt trên Shopee nè các bạn thấy không? Mình đặt trên Shopee nè. Shopee nè. Đó, Shopee nè. Thì mình muốn review đến tất cả các bạn ha. Trên Shopee nè. Rồi. Thì những cái món hàng này về thì bây giờ mình sẽ khui hàng nha các bạn nha. Mình sẽ khui hàng ha. Rồi. Thì món này là món mình khui món này trước đi. Mình khui món này trước nha các bạn nha. Khui món này trước. Khui món này trước. Rồi. Thì chắc mình cũng khỏi nói tên mình lại ha các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì đây, mình sẽ khui món hàng này trước. Mình khui món hàng này quay phim lại không phải mục đích review shop hay là an toàn gì á, mà mình muốn chia sẻ với các bạn về cái vấn đề những cái sản phẩm mà chúng ta mua. Rồi, đây là cái hai cái nút. Thì những cái nút này khi các bạn mua, các bạn có một số cái lưu ý nè. Để các bạn mua không bị nhầm và không đổi trả. Thì những cái phím mà thường ở các cái dàn phím F ở trên đó các bạn, dàn phím F ở trên. Rồi mình lấy cái bàn phím để các bạn coi ha. Với cái dàn phím F ở trên như thế này nè, các phím thường nha các bạn nha. Mình đang nói theo các cái người xài thông dụng. Mình không có chia các cái khu vực trên trái đất ra nha. Tại vì nó có chia đàng hoàng nhưng mà mình không có chia. Thì ở đây là cái phím R1 nè các bạn. Khu vực này khu vực R1 là dàn R1 nè, R2, R3, R4, R5, R6 nè. Thì R6 là có dàn này là dàn Space FN Windows. Rồi một khu vực nó chia ngược lại các bạn, đây là R1 nè, R2, R3, R4, R5, R6 nè. Thì thường á các bạn sẽ thấy lên Shopee mua là các bạn sẽ thấy đầu R1 nó nằm trên, đa số nha. Có số trường hợp các bạn mua hàng mà đặt ở Trung Quốc về các bạn coi chừng nó ngược lại. Chúng ta để ý cái vấn đề này thôi. Thì thường á, ở Việt Nam mình là R1 nằm trên, R2, R3, R4, R5, R6. Nếu các bạn mua hàng trên Banggood á, do là có nhiều, hoặc là Amazon á, thì các bạn để ý nó ngược lại. Có số shop nó ngược lại, nên là chúng ta để ý cái việc này thôi. Thì hôm nay mình mua 3 phím này cho cho phần trên. 3 phím này cho phần trên. Rồi gồm có Frost nè, gồm có nút Frost, Slock nè, Frost nè, và nút chụp hình. Thì mình mua dàn này cho các bàn phím này. Thì chắc mình thay luôn cho các bạn xem ha. Thay thử luôn một con. Đây, đầu tiên vô. Đây là hai phím Lock Tab màu vàng. Lock Tab thì dễ, các bạn mua các bạn nhìn là các bạn thấy liền. Thì các bạn hỏi mình sao Lock Tab thì mình không để màu đỏ cho nó đẹp đúng không? Thì để nhận định ra được thì ở đây mình để có thể mình để tab màu đỏ, lock màu vàng. Rồi thì bây giờ mình sẽ test luôn cái âm thanh của cái nhựa BBT luôn. Mình sẽ test cho mà ha. Rồi mình test con thoát con cáp lóc đi, giữ con tab đỏ đi. Đó. Rồi các bạn để bạn nhìn thấy luôn ha, giữ con tab đỏ. Rồi cái con này mua lẻ của shop. Thì để coi cái nó vẫn có như nhau các bạn. Độ dày series mỏng hơn
mỏng hơn các bạn à, mỏng hơn bằng nhau, xin lỗi, để ngược rồi các bạn. Được mỏng hơn rồi vừa y chang, ba giới còn chút xíu mày nhẹ là được. Bạn lấy cái vuông móng tay của vợ á, đúng không? Ổn. Để đây luôn không? Rồi, có lẽ như vậy là được. Ba con đỏ này thì mình chỉ thay còn lá vàng này thôi. Còn vàng của phần slot lock ha. Tùy các bạn muốn thay 3 con nữa mà thay. Nhìn thử coi nó đẹp không, đẹp thì mình tính tiếp. Để mình coi thử coi độ dày rồi với nhau. Con này có độ cong hơn, con này nó hơi nhọn hơn, cũng được, không hơn nhiều chút xíu. Ổn các bạn, ổn thì thôi mình thay vậy đi, tạm thời mình thấy vậy là rất là ổn nè. Nếu mà đưa con cấp lốc vào đây nữa, mình thử có đưa con cấp lốc vào đây nữa thì sao nha. Thôi để cân một màu đỏ đi, mình chỉ phân cấp lốc ra để mình đánh cho nó chính xác thôi, còn không cần đâu. Giờ mình mua tổng cộng là 7 cái phím này. 7 cái phím này mình mua với cái giá là 45.000, chưa tới nha các bạn, 30.000 từ ship nữa là 45.000, 45.500 đồng. Đó, mình thấy ổn. Rồi, rất là ổn, mình cảm thấy ổn với cái dàn phím này. Nhựa BBT, độ dày cũng độ dày là mình thấy để coi như nhau không ha, độ dày như nhau. Ba giới của con màu vàng ít hơn, ba giới ít hơn, có ba giới nhưng mà ít hơn. Chữ khắc thì cũng sắc nét. Rồi, chữ in thì sắc nét, có mờ hay không thì chắc phải thời gian. Rồi, trừ khi khắc lá ve các bạn ha, đánh giá thứ nhất của mình. Rồi, cái thứ hai, cái con này mình cũng mới lấy về để mình đây là cái công tắc rồi switch cho các bạn, kêu là công tắc thì cũng không sao, switch cũng không sao, công tắc cũng không sao. Bây giờ switch theo công tắc thì mình sẽ khui cho các bạn xem. Tại trước khi là mình đưa vào mà mình lượng lớn cái con này, thường là mình xài của bạn bè thì mình mượn của bạn bè, hoặc là mình sử dụng cái bàn phím của bạn bè hay của vợ mình á, thì mình cũng hay là mua một lượng ít mình test thử. Mình test thử xong rồi mình mới dùng lượng lớn các bạn. Đó, chứ không có dùng lớn lượng nhiều 100 con liền, lỡ mình không ưng mình bỏ uổng. Đó các bạn, đây là jelly pin, jelly pin của đây, V2 nha bạn, bản V2. Đây, mình đang coi thử coi cái chất lượng nó như thế nào các bạn ha. Chất lượng rồi. Để mình lật, mình không quảng cáo cho shop, nên mình xin phép mình lật úp cái này xuống nha. Cái này là cái khắp chút nữa mình và các bạn xem sao. Con này khá nhẹ,
nhẹ lắm các bạn, không có sượng, nhẹ không có sượng nha. Âm thanh cũng hay, đanh chắc. Coi chân đồng nha các bạn. Chân đồng ổn nha, chân đồng ổn. Để mình lúng hết chân, lúng hết chân các bạn ha, lúng hết chân. Rồi, lúng hết chân. Lúng hết chân thì mình sẽ coi thử coi. Ngược xuôi luôn, con mạch ngược mạch xuôi luôn. Âm thanh nghe rất là hay, chắc chắn. Không cần lúc lại luôn, các bạn không cần lúc lại luôn, không có bị sượng. Quay ngược lại nha, có cấn không, coi như là mạch ngược mạch xuôi luôn nha. Rồi, không cấn đâu bạn, không cấn đâu, còn cao lắm. Thường thì mình lấy tờ tiền mình sẽ bỏ vô đây nè, mình đè xuống coi nó có cấn không, nhưng mà không cấn đâu, còn cao lắm, chân này dài á. Những cái thằng mà sau này nó thiết kế sau này nè các bạn, những thằng thiết kế sau này các bạn để ý, nó biết rồi, nên là nó sẽ cho cái này dài hơn khoảng chưa được nửa mm đâu, 0,3 0,2 gì đó mm thôi. Mình thử những con khác có bị sượng không nha. Không có sượng. Giữa nhựa với nhau các bạn, đây là cái housing màu hồng, cái stem nhựa với nhau thì thường nó sẽ bị sượng, nhưng mà không có sượng nè, cái này không có sượng nè các bạn, cái này không có sượng nè, cũng không sượng luôn. Coi như nãy giờ mình thử mấy con đều là không sượng hết. Rồi, không sượng luôn. Mình coi chất lượng thử ha. Coi chất lượng thử như thế nào. Mấy chân nè, 4 chân. Rồi. Rồi, tháo nhẹ nhàng luôn. Cái chất lượng bên trong như thế nào? Lò xo lớn luôn các bạn, lò xo lớn. Mức độ dài cũng được, lò xo nó lớn, mức độ dài. Housing chắc chắn đẹp, đèn lên led đẹp. Stem con này cũng được, nhưng mà cái tiếng nó chắc chắn sẽ không ngon bằng cái con Aku bạc đâu các bạn. Để mình gọi một con keyboard nha. Đây, keyboard các bạn ha, tháo các bạn. Mình làm mấy cái video trước không có rõ, các bạn thông cảm nha. Mình không phải là người chuyên review kiếm tiền, nên là nhiều khi rảnh thì mình làm trang thiết bị có gì mình làm đó. Lò xo nhỏ hơn nhiều các bạn ha, lò xo nhỏ hơn nhiều. Do là cái thằng này chắc 50 gram nè, thằng này có 45 gram, lò xo nhỏ hơn nhiều quá. Chân tem của con này cũng nhỏ thôi. Đây, con này lúc rồi nè, bạn thấy nó ống ánh dầu nè, nhỏ thôi. Thử một con chất lượng thì để tự các bạn đánh giá. Mình thì mình đánh giá theo cảm nhận sử dụng nha, còn chất lượng giá tiền rồi thì các bạn tự giá cho mình. Mình cũng nói giá luôn, còn đánh giá để các bạn tự đánh giá. Mình nói giá. Con này thôi. Con này là lò xo đôi, con này là lò xo đôi, vậy hơn lò xo đôi.
lấy một con này xem sao ha. Các bạn để hai chân đồng về cái hướng tay thuận của mình á. Còn Arco xanh này cũng lò xo đôi các bạn. Arco xanh, những con Arco có vẻ là dàn lò xo bậc của nó cái độ nặng nó nhiều hơn nên là nó có vẻ là xo nó to hơn nhiều thôi các bạn ha, là xo to hơn nhiều. Để mình tìm một con Arco bạc cho các bạn xem ha, để mình tìm một con Arco bạc đi. Arco bạc cho các bạn xem thử cho nó ra làm sao. Cái so sánh với mấy này. Tất nhiên là phải đưa lên độ gõ nữa các bạn ha. Mình đang so về cái bề ngoài của nó trước. Rồi sao rồi mình tính tiếp. Đây một con Arco bạc đi. Arco bạc các bạn thông cảm, có sao mình làm vậy nhiều khi nó Arco bạc 4 chân. Rồi Arco bạc nè các bạn xem Arco bạc nha. Arco bạc lò xo không lò xo đôi. Chân tem khá dài nha các bạn nha, chân tem khá dài nha. Rồi chân tem dài lắm nha, dài và rất là to nên đánh cái nào cái đó nha, tóc. Rồi bây giờ mình sẽ coi lại ha. Con này thì to chân đôi, chân đơn. Con này hơi nhỏ trong mấy con này, tại vì cái ram này nhẹ nhất, này nhỏ nhất nè. Dẫn lại lò xo nó là xo đơn nhỏ nhất, tại vì nó có 45 gram thôi. Nó có 45 gram thôi các bạn. Rồi chân tem nhỏ nên là nó đánh vô nghe không có to lắm, đánh vô nhẹ. Còn màu hồng chưa lướt luôn. Rồi các bạn coi cái chỗ mà đèn nó lên á, cái nó có cái lỗ đèn nè, mình để ý cái lỗ đèn thôi. Rồi to hơn một chút xíu rồi sao to hơn, âm thanh nghe. Nếu mà hai con này thì có lẽ nếu không để bảo vệ nước đồ, không có nước đồ này nọ, chân đồ này nọ, chắc mình chọn con này quá, to hơn, chắc hơn, đèn được nhiều hơn, lên màu chắc đẹp hơn rồi. Chân dài hơn, bạn thấy chân cũng dài hơn. Hai con này bằng giá, mình mua bằng giá, có thể các bạn mua cao hơn thấp hơn gì đó, nhưng mà mình mua bằng giá. Cái này có khắc nhẹ, cái này thì linear nó đi thẳng luôn rồi. Bây giờ mình tìm con này đi. Rồi sau kinh nghiệm ráp những cái con mà có dắt chéo, các bạn để ý cái con nào mà nó có cái
cái chân tem nó có cái chéo cắt gì nè, nó có cái chéo vậy nè, thì thường cái hướng chéo á là các bạn đưa vào cái chỗ mà nó đánh lá đồng á. Không thì các ráp vô không được thì ráp ngược lại, nhưng mà mình ráp quen này thì mình cũng bị vài con nè. Con này kêu to hơn nè, con này nên đưa vào các cái nút bay cho nó thốc nè. Rồi mình đưa vô một con bạc đó, Aku bạc thì lò xo rất là lớn, chân tem to, xiên led tốt. Nè, cái chân chéo nữa, các bạn nhìn thấy chân chéo có hai cái lưỡi gà chéo ra nè. Các bạn cho nó vào cái hướng mà nó đá vô lá đồng á. Mình nên rồi các bạn ráp nhiều lần rồi các bạn quen mà cái kia không được thì mình quay ngược ra thôi gì đó. Các bạn to thóc. Rồi giá ba con này là như nhau, giá con này là gấp đôi, để sưu tầm thì được. Tương tự. Rồi vậy sau khi mà chia xong thì giá con này như nhau, giá con này gấp đôi. Chất lượng thì phải đợi thời gian, độ bền thì để thời gian tính, nhưng mà con này nó khá là dày, chân nó đi là hết chân, con này đi dư chân một chút. Con này không có sợ, bao giờ sợ bất kỳ một loại ki cáp nào luôn, ngược xuôi gì, mạch ngược mạch xuôi gì không có lo. Con này hết chân, con này hết chân, con này hết chân luôn. Con này cầm vô rất là chắc chắn, 4 con này cầm vô rất là chắc chắn nha các bạn, cầm vô rất là chắc chắn, dày. Mình đánh giá rất là tốt con vừa về. Tại vì mình chuẩn bị mình thay cái con này nè, mình thay vô cái bộ bàn phím nên mình cho về trước 20 con, mọi khi mượn không à. Đợt này mình chính thức là mình lấy của mình con V2, Sally V2, Strawberry V2 cũng được, nhưng mà nếu mà nói giờ đánh to thì chắc con này ngon hơn, này thóc hơn. Bạn nào mà muốn âm to thóc, con này ngon hơn, giá như nhau. Đó, sao quan đánh giá cảm quan của mình là sao nặng thì trong mấy thằng này nặng nhất, rồi tới thằng này nặng nhì, rồi mới tới thằng này, rồi tới thằng này, và cuối cùng là nhà cây bóp là nhẹ nhất. Rồi để qua một bên ha. Rồi, bây giờ mình sẽ để này qua một bên đi. Rồi, bây giờ mình tới nhân vật chính ngày hôm nay mình đặt. Nhân vật chính ngày hôm nay của mình là gì? Đó là một bộ keycap. Mình mua shop này nhiều lần các bạn, uy tín lắm. Nhưng mà không phải lúc nào cũng vậy, mình đâu có biết được những người khác như thế nào. Nhưng mà mình mua á thì mình mua của shop này thì mấy lần rồi, không có lần nào mà có vấn đề cả, nên là mình hay mua. Một là Hà Nội hay là Đà Nẵng thì xin lỗi bạn chứ không có kéo nè, sáng nay không có kéo, có gì mở đó. Rồi với lại cũng không có review cho shop để bán hàng, nên là có gì mở đó các bạn thông cảm, đừng bắt lỗi. Rồi. Sáng nay chỗ mình nóng quá. Xưa là mình fan của cái bộ cái cáp này,
nhưng không có điều kiện. Sau này thì có điều kiện rồi thì mình thích thì chơi thôi, chứ còn hồi xưa là frame nhưng không có điều kiện. Như thế này, nó không phải mở lên như các dạng cây ghép kia. Như vậy thì không khéo là không xô. Rồi, có gì trong này? Bộ cây cáp này mình mua trị giá là bao nhiêu đây? 390.000 cộng với tiền ship nữa. 390.000 cộng với tiền ship nữa. Coi nó có ngon hơn những bộ cây cáp khác không nha các bạn nha. Mình chưa có ráp vô. Hôm nay mình chỉ nói tới cái vấn đề là mình lấy hàng về, chất lượng cây cáp như thế nào thôi, mình chưa có ráp vô. Cây này, cây lấy đánh giá đầu tiên, cây này lấy này ngon, cây lấy cây cáp là ngon, cây lấy cây cáp rất là ngon các bạn, cây lấy cây cáp ổn á, rất là ổn nha, cây lấy cây cáp rất là ổn. Mình lấy phím 1, phím R1, nút phím to so với các con R1 mà mình có màu tươi hơn, đẹp hơn. Nhựa BBT ngon, nhựa BBT đục hơn, không bao giờ hay ta, rẻ mà hay ta. Rồi ta thử một cái luôn. Chắc chắn âm thanh hay quá các bạn, chắc chắn âm thanh rất là hay luôn, ngược xuôi luôn. Rất là hay, bất ngờ. Một con bạc nha, thường ngược xuôi luôn nha. Âm thanh hay quá. Tuyệt vời luôn các bạn ơi, bất ngờ quá. Lấy một thanh dài thôi, để hồi chờ lộn mất công mà lọc lại. Ngược xuôi luôn nha, rất hay nha các bạn, giòn luôn. Thường người ta chỉ dám test xuôi, ít dám test ngược, tại test ngược nó sẽ cấn. Con này thì không phải lo rồi. Rồi một con hàng mới về luôn. Hay, âm thanh giòn đanh chắc, chứng tỏ nhựa này rất là tốt nè. Tốt, rất tốt các bạn, đáng để mua. Với giá 390.000 thì đáng để mua. Tại vì các bạn biết một bộ bình thường và một bộ xịn như thế này nó phải lên tới mình thường mua khoảng 500 mấy đến 600 mấy, tùy hàng với tùy số lượng phím trên này nữa. Nhưng mà với cái mức giá này mà 127 phím thì mình đánh giá rất là cao, đánh giá rất là cao cái con này các bạn. Ngược lại nè, xuôi ngược luôn á, chất lượng rất là tốt các bạn. Hôm sau mình sẽ lên cái này cho một cái bàn phím. Thì bàn phím nào để mình coi tại vì mình vừa lên cái bàn phím con kia, cái con Mario, bàn phím Mario cho con MK87 để mình sẽ về cái kit, đang đợi cái kit về mình coi kit mình lên IK75
Mình lên thử coi. Bộ này có lẽ rất là đẹp và rất là ngon các bạn, không thể chê được với cái mức giá mà 390 này, rất là ngon. Mình đánh giá rất là cao với cái bộ này. Ở dưới đủ phím. Đây là bộ Gundam. Hồi xưa mình rất thích bộ này, nhưng mà không có điều kiện. Rồi, bây giờ thì có điều kiện thì mình mua sử dụng thôi. Các bạn nếu có điều kiện thì các bạn có thể sử dụng từ bộ này. Mình đánh giá bộ này rất là cao nha các bạn nha. Rồi thì ở đây cái mình cũng kết thúc cái phần review cái bàn phím mới về của mình, cái bàn phím Gundam, bàn phím Gundam. Bàn phím này chắc có lẽ là nhiều bạn thích vì cái anh robot. Thì cái bàn phím này thì mình cũng nói luôn, mình mua với mức giá là 390.000, ship khoảng 28.000, 20.000 đến 28.000 gì đó, ở Đà Nẵng vô. Bàn phím nhựa rất là tốt, mình đánh giá rồi, nhựa rất là tốt, rất là dày, không thua gì bất kỳ một cái nút phím nào đó các bạn ha, không thua bất kỳ một nút phím đâu. Và đặc biệt không có ba giới nha các bạn, hay ghê. Với mức giá này mình nghĩ là nó phải có ba giới rồi này nọ, mà không có ba giới. Độ dày rất là tốt, âm thanh nghe rất là hay. Thì buổi sau mình sẽ lên cái kit nữa, lên các cái phím lên cái kit để cho các bạn đánh giá cái âm thanh của nó, cũng như là cái bố trí phím có phù hợp và có đẹp không. Tới đây thì mình xin kết thúc tại đây. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.